Lúc con chó không chú ý, bà lão này đưa một tay len lén sờ về phía Ali. Nhưng trong khoảnh khắc chạm vào nó, con chó sợ hãi nhảy dựng lên. Có thể các bạn nghĩ bà ấy cũng rất nghịch ngợm, lớn tuổi như vậy mà vẫn chơi đùa với chó. Không phải như mọi người nghĩ đâu. Chú chó này được nuôi cách đây 5 năm, nhưng đều không có ai có thể chạm được vào nó. Ali đối với bà ấy luôn giữ khoảng cách an toàn hơn 1 mét. Chân của bà ấy đi lại không thuận tiện, không có cách nào lại gần nó, ngay cả khi cho ăn cũng không thể đến gần. Hôm đó khi bà ấy nướng thịt trong sân, hy vọng cho nó ăn bằng tay, có thể nhân cơ hội đó vuốt ve nó. Ali ngửi thấy mùi thơm, nước miếng chảy ra, mặc dù đã thèm thành như vậy, nó cũng không tiến lên ăn thức ăn trong tay bà lão. Bà ấy thở dài cũng không có cách nào, chỉ có thể bỏ thịt xuống đất rồi rời đi, sau đó nó mới chịu tiến lên và ăn thức ăn. Thật ra Ali rất thích bà lão, và rất ngoan ngoãn, bà ấy bảo nó quay lại chuồng chó, nó sẽ nhanh chóng chạy vào trong và ngồi yên. Bà bảo nó đi uống nước, nó cũng sẽ ngoan ngoãn làm theo, chạy đến bồn nước uống nước, không khác gì một con chó bình thường. Khi được hỏi rằng không được chạm vào con chó, bà ấy thấy thế nào? Bà ấy vô cùng buồn bã nói, thậm chí trong giấc mơ bà ấy cũng mơ đang ôm con chó chơi đùa. Sau đó thông qua cuộc trò chuyện với bà lão biết được, vào mùa hè 5 năm trước, bà ấy lần đầu gặp Ali trong một lần đi dạo. Thời điểm ấy, nó đang bị một căn bệnh về da rất nghiêm trọng, khiến cho toàn thân của nó bị mất hết lông, chỉ có vài cái lơ thơ trên đầu. Nó gầy gò như que củi. Bà mang thức ăn đến cho nó. Sau khi ăn xong, nó cuối cùng cũng có một chút sức lực. Sau đó, bà ấy lấy thức ăn, dụ nó về nhà từng chút một. Nó cũng rất cảnh giác với mọi người, phải mất 1 năm mới đến gần được. Gần 5 năm sau, nhưng vẫn không thể chạm vào nó. Để thực hiện tâm nguyện của bà lão, tình nguyện viên đã mời chuyên gia hành vi động vật tới. Họ nói chó đen bị bệnh ngoài da từ khi còn nhỏ. Khi bị chạm vào thì sẽ rất đau đớn, nên nó cảnh giác với bất cứ ai muốn chạm vào nó. Cuối cùng họ đã đưa ra một phương pháp. Đầu tiên họ tìm tới một con chó ngoan ngoãn, thể hiện hành động sờ mó trước mặt Ali, để Ali biết hành động này rất thân thiện và không gây hại. Sau đó họ đưa bà lão vào chuồng chó, ngồi xuống bên cạnh Ali. Lúc này vẻ mặt Ali rõ ràng rất mất tự nhiên. Sau đó chuyên gia hành vi động vật mang tờ báo đến cho bà, để bà giả vờ đọc báo. Sau đó vô tình chạm vào Ali. Sau khi kiểm tra, thấy nó không hề có phản ứng dữ dội, chuyên gia đã đưa ra một bàn tay giả, để bà cố gắng chạm vào nó. Ali lúc đầu hơi căng thẳng, nhưng sau khi chắc chắn là không có nguy hiểm, nó trở nên thư giãn. Cuối cùng bà ấy cố gắng vuốt ve nó bằng tay, nó vẫn không có phản kháng. Suốt 5 năm đây là lần đầu tiên bà lão có thể dùng tay mình vuốt ve Ali. Bà ấy rất hạnh phúc, vội vàng đi thông báo tin tốt này cho chồng mình. 1 tháng sau, đã có một sự thay đổi lớn giữa họ. Bà ấy không chỉ có thể đặt thức ăn lên cơ thể và cho nó ăn, thậm chí bà còn có thể cho nó ăn bằng miệng. Bây giờ nó đã không còn là con chó đen không được chạm vào. Thay vào đó nó trở thành một đứa trẻ ngoan ngoãn bên cạnh bà ấy. Nhưng cũng phải cảm ơn các chuyên gia về hành vi động vật. Nếu không có họ, có lẽ bà sẽ không bao giờ chạm được vào nó. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Đều là con của nó. Tại sao chó mẹ luôn bắt nạt con chó này? Con chó bị cắn lắc đuôi để làm hài lòng mẹ nó. Đổi lại là một khuôn mặt tàn nhẫn. Con chó con nằm trên sàn nhà và la hét, tìm được cơ hội liền chạy trốn. Những con chó con này đều là con của nó. Tại sao chó mẹ lại đối xử với chúng rất khác nhau? Con chó này tên là Danny, nó đã sống với chủ nó được 4 năm rồi. Hiện tại nó đang phải nuôi 12 con chó con. Nó sớm đã vô cùng mệt mỏi và kiệt sức. Nếu tất cả các con chó con đều muốn bú, cái núm vú trên bụng của nó không đủ. Vì vậy, mặc dù người chủ đã cho nó nhiều thức ăn hơn, nhưng chó mẹ vẫn rất gầy gò. Khi người quay phim hỏi liệu đây có phải là những đứa con của nó, ông chủ nói chỉ có một nửa. Hóa ra chỉ có 7 con chó con là do nó sinh ra, 5 con còn lại là do một con chó đen khác sinh ra. Con chó con tên là Edney, người đàn ông gọi tên và muốn nó đến, nhưng nó lại đi theo hướng ngược lại, nói từ khi Edney có con, Edney thường xuyên không trở về, có lẽ vì ông đã bắt được nó 2 lần, để trói nó lại. Edney nhìn thấy ông liền bỏ chạy, nó thậm chí còn không chăm sóc con của mình, và chạy ra ngoài mỗi ngày. Vì vậy 5 đứa con của nó, tất cả đều được nuôi lớn bằng sữa của Danny, nhưng khi chó con ăn nhiều hơn, rõ ràng là không đủ sữa cho 12 con chó con này. Cùng chúng bị đối xử khác nhau, thậm chí cả 5 con chó con của Edney cũng không được cho bú. Và khi ông chủ thấy điều này, bắt đầu cho chúng ăn thức ăn cho chó. Sự khác biệt giữa có mẹ và không có mẹ được thể hiện hoàn toàn vào thời điểm này. Con của Edney thường bị bỏ rơi, và chúng đều rất nhút nhát. Đột nhiên có 2 con chó con đánh nhau, con chó mẹ sẽ đứng lên và bảo vệ ngay lập tức con của nó. Kết quả con của Edney luôn bị tổn thương, chúng luôn run rẩy trong ổ chó. Chủ nhân cũng rất muốn bắt Edney về, nhưng không thể nào bắt được nó. Hôm đó ông ấy đốt lửa trong sân, chuẩn bị súp gà hầm, cố gắng dụ dỗ Edney bằng thức ăn ngon, không còn cho thêm một ít rong biển, giúp chúng có thêm sữa. Mùi thơm của món súp gà hấp dẫn Edney,
nhưng nó cũng chỉ đứng từ xa nhìn lại, mà không dám đến gần. Sau khi nấu súp gà, ông đưa cho Danny ăn trước, sau đó lại mang qua cho chó con một ít. Agnes nhìn đàn con ăn cơm nhưng vẫn không tới. Thế là ông chủ đành bưng cái bát, đặt xuống đất cách đó không xa, sau đó trốn vào phòng với bà chủ. Agnes thấy chủ nhân đi rồi, chạy đến chỗ thức ăn bắt đầu ăn, chỉ chốc lát sau đã ăn sạch sẽ. Sau khi ăn xong cảm thấy có đủ sữa, nó liền đi thăm con của mình. Con chó con thấy mẹ đến, vô cùng vui mừng, chạy ra ngoài đòi sữa. Ngay cả con của Danny cũng không bỏ lỡ cơ hội này. Ông chủ nghĩ rằng đây không phải là một giải pháp lâu dài, nên quyết định tìm người giúp bắt Agnes. Họ lắp ráp một cái lồng lớn trong sân, đem cả Danny và 12 con chó con vào làm mồi nhử. Mọi người trốn trong xe và chờ đợi. Rất nhanh Agnes bị thu hút bởi tiếng kêu của chó con. Nó nhìn kỹ xung quanh và thấy không có ai ở đó, liền cẩn thận tiến về phía lồng sắt, từ từ đi vào cái bẫy. Đột nhiên cánh cửa đóng lại, Agnes đã bị bắt thành công. Hai người chủ cũng vui vẻ chạy qua. Agnes thấy mọi người đang vây quanh, lo lắng muốn vượt qua lan can, nhưng nhanh chóng bị ngăn chặn bởi những người vừa đến để nuôi dạy con của mình. Thật sự khó đến thế sao? Họ đeo sợi dây xích vào cổ nó, lần này nó sẽ không thể chạy thoát được nữa. Ông chủ đến vuốt ve Agnes và mắng nó không nuôi con của mình, mà lại bắt Danny nuôi dưỡng. Có vẻ như trong việc nuôi chó con, nó phải học hỏi nhiều từ Danny. Nhà ông Nam gần đây có mấy vị khách không mời, có một con chó cái lạ mang theo vài con chó con đến. Ngang nhiên ở trong nhà ông Lý, cũng không quan tâm đến việc ông Lý có muốn hay không. Con chó cái cũng không chào hỏi, mà trực tiếp mang theo chó con vào ở trong chuồng chó, không hề coi mình là người ngoài. Nhà ông Nam cũng nuôi một con chó trắng lớn, tên Mickey, đẹp trai như tên, phong lưu, phóng khoáng, khí chất mạnh mẽ, ở trong thôn cũng coi như là đẹp trai nhất. Bình thường lo lắng Mickey tướng mạo đẹp trai sẽ ra ngoài làm loạn, cho nên ông Nam nhốt nó trong lồng, không bao giờ để nó đi ra ngoài. Cho đến ngày ông phát hiện ra con chó cái mang theo mấy con chó con đến nhà tìm Mickey, ông mới biết sự tình không đơn giản như vậy. Chẳng lẽ sau lưng ông, Mickey và con chó cái đã lén lút sinh con bên ngoài? Nếu không, tại sao chó mẹ lại đem con tìm tới tận cửa thế này? Ông Nam nói không thể nào, Mickey vẫn luôn bị nhốt trong lồng, chưa bao giờ ra ngoài, sao lại có con được chứ? Hàng xóm nhao nhao trêu ghẹo nói, Mickey có thể là đã trèo qua hàng rào và chạy ra ngoài. Bà Lý nhà bên cạnh còn không quên nói thêm, hình dáng đôi tai của chú cún con trông rất giống với Mickey, chắc chắn là con của nó. Mà Mickey đối với chó cái và chó con từ trên trời rơi xuống này, thay vì từ chối, lại vô cùng phấn khích, vẻ mặt cưng chiều đi theo chó con chơi đùa cùng, và con chó cái cũng rất tự nhiên mà ăn thức ăn cho chó trong bát của Mickey. Hình ảnh này trông giống như một gia đình, nhưng Mickey chưa từng rời khỏi chiếc lồng, làm sao có thể khiến con chó cái kia có bầu được? Chẳng lẽ nó xuyên qua hàng rào à? Ông Lý nói nếu thật sự là như vậy, thì cảnh tượng cũng khó tin quá đi, phim truyền hình cũng không dám quay như vậy. Ông không thể tin được, những chú chó nâu mập mạp này là con ngoài giá thú của Mickey, nhưng nhìn dáng vẻ thân thiết của chúng, không giống như là không có chuyện gì. Để giải thích những uẩn khúc, ông Lý đã mời bác sĩ thú y đến. Anh ta thu thập lông của Mickey và những con chó con, đem đi xét nghiệm ADN để xem đám nhóc này có phải con của Mickey hay không. Nếu phải, thì Mickey làm thế nào để vượt ngục ra ngoài quyến rũ chó cái? Nếu không phải, thì con chó cái và chó con tại sao lại tìm đến tận cửa để nhận người thân? Ngay khi mọi người đang suy đoán sự thật, kết quả xét nghiệm ADN đã có. Sau khi xem kết quả, mọi người đều cười vẻ khó hiểu. Kết quả giám định cho thấy, Mickey không phải cha của đám chó con, chúng không có quan hệ huyết thống. Con chó cái thật không biết xấu hổ, lại dám tới nhà họ ăn uống và gây ra sự tình này. Sự thật đã nhanh chóng bị phơi bày. Vậy bố của những con chó con là ai? Chó cái và chó con sau này sẽ đi về đâu? Ông Nam và hàng xóm hỏi thăm xung quanh thôn. Kết quả là từ camera giám sát, họ đã nhìn thấy những gì đã xảy. Con chó cái ngậm chó con, từ dưới chân cầu chạy như bay đến nhà ông Nam, chạy tới chạy lui mấy lần, mới đưa hết đám chó con tới. Thì ra chó cái là một con chó hoang, nó sống dưới chân cầu, mang thai ngoài ý muốn và sinh ra chó con. Cứ tưởng có thể làm mẹ đơn thân nuôi đàn chó con, nào ngờ thời tiết càng ngày càng trở nên lạnh hơn, lũ chó con run rẩy vì lạnh, không còn lựa chọn nào khác, chó mẹ phải tìm một nơi nào đó ấm áp cho chúng qua mùa đông. Sau vài ngày tìm kiếm, chó mẹ nhắm tới nhà ông Nam, và lý do duy nhất tôi có thể nghĩ ra, có lẽ là do nó thấy Mickey. Dù sao Mickey cũng bị nhốt trong lồng lâu rồi, không lấy được vợ, bây giờ không phải tìm nữa, mua một tặng 6, vui vẻ làm bố luôn. Huống hồ Mickey cũng không ghét bỏ chúng, còn đặc biệt thích chơi với chó con. Nghe đến đây, sao lại cảm thấy Mickey có chút khờ khạo, như bị cắm sừng trên đầu vậy? Ông Lý nói mặc dù bọn chúng không phải con của Mickey, nhưng dù sao cũng đã đến rồi, thì cứ ở lại đi, dù sao cũng không phải nuôi không nổi. Sau đó ông Lý làm cho chó cái và đàn chó con một ngôi nhà mới, để Mickey hạnh phúc sống cùng bọn họ. Được rồi, video này kết thúc tại đây. Nếu mọi người thích video này của tôi, hãy like và share nhé. Nếu có ý kiến hãy để lại dưới phần bình luận.
Hẹn gặp lại trong tập sau.